All right, let's go. Let's study English together. So this is the speaking class, and we need to learn to use these words in the situation. Here, okay, we have a lot of words that we have already studied together, but we haven't got a chance to practice these words in speaking skill because of lots of time spent on the vocabs learning, reading skill. So here today, we're going to practice all the words we have studied by speaking skill. And guys, please remember that if you pronounce the word wrongly, or you have used a wrong grammar, inaccurate grammar, I'm going to ask you guys to repeat until you get everything right in English. So please record. First of the word that we have to practice today is the word reflection. All right, you can see the X here, but this is ancient. Okay, this is ancient English. We do not write like this in the modern English. We have the word like this, reflection. This is the modern English. Reflect, all right? A is an action verb in English. We have three work forms of it, which is reflect, reflected, reflected. So the first words that we need to practice today, okay, is reflection and reflect. As I have told you guys, you need to prepare this kind of words at home before the class. I don't know whether you guys remember or not. But today, okay, we need to go through these words together. Reflection, reflect. So I'm going to be the first one. And here we need to combine these two words with criticism. This word we have studied for 3 days already, for 3 classes. To make sure, okay, you guys have completely got the words in mind, I have to combine this word with the new words all together. So here we have the word criticize. Acting verb critic, another in English. Another one that is criticism. Oh, all right, let's go. Criticize, critic, criticism, reflection. Why do we need to check our reflection in the way that people discuss about us? For example, people love to talk about people love to talk about you. I use the structure would love to. That is okay, a polite way to talk about somebody else. If you don't know who they are, you just want to say, oh, this is a polite way to say. You're going to use the word would love to do something, or love to. Đây là cách nói kiểu mà lịch sử ấy. Khi mình nói về một cái vấn đề gì đó, mình nói là cái người đó muốn như thế này, muốn như thế kia, chứ không phải là thích nữa. Thì muốn one to thì nó trực diện quá. Thì bây giờ mình có thể thành xem thành would love to, nó sẽ không trực diện mà nó nghe giảm đi gọi là cái sự mà nói bàn luận về người ta một cách trực tiếp. Như vậy khi mình không muốn nói một cách trực tiếp, kiểu mà mình giống như mình nói nó giảm nó tránh, bây giờ mình dùng từ want bọc lên cái hiểu liền. Nhưng mà đây là mình nói về một cái vấn đề khác thì mình có thể dùng từ would love to. Một cái vấn đề, một con người nào đó mình muốn nói chuyện, mình muốn dựng chuyện là mình nói, mà mình muốn nói giảm nó tránh, thay vì mình dùng trực chuyện mà want to, mình dùng want theo kiểu lịch sự thì mình sẽ dùng would love to, đơn giản thế thôi. Alright, so let's go. Criticize, critic, criticism. Và bây giờ mấy bạn phải vận dụng những cái từ này nha vào trong câu nói của mấy bạn. Reflection. I always check my reflection on camera because I work with camera a lot. I work with camera more than with human beings. Whenever I talk, whenever I say something, I'm gonna look at my reflection on the camera. I look into the camera. My eyes are always positioned positioned in front of the cameras, and I keep looking at the camera to keep eye contact with the audience
people watch my vids on my videos, my vids on YouTube or on other social platforms. And I also check my reflection on the screen of the phone. So I'm gonna put my phone on the right side, and I'm gonna put my laptop on the left side. So that is the way for me to check my own reflection. I need to see how I look, how I move my eyes, how I maintain the eye contact in the video, and how I speak, how I move my lips to see whether I have a nice way of speaking or whether I have a nice facial expression. So that is why I need to check my reflection on I need to check my reflection when I'm on camera. I look at the screen, I can see my own reflection on the screen. So it's for me to be self-criticized. When I look at my own reflection on the screen of the laptop, I will criticize myself consciously. I don't need to receive criticisms from anybody else. I just need to hear my own voice. So this is me being my own critic. I'm gonna be a critic for my own self, for my own goals. I have to criticize myself to see whether I grow in a good way or in a bad way. And I have to see my own reflection on the screen. And that is how I reflect. That is how I choose to reflect myself. I choose to reflect myself on the screen by camera. I choose to see my own reflection in the answers from other people. When people answer the question related to you, you can double check their views by recognizing your own reflection. When you see yourself in their answer, which means you are able to see, to recognize, to be aware of your weakness and strength. So I have to be aware of my weakness and strength. And the way for me to recognize my weakness and strength in a wise way, which is finding my own reflection in the answer of other people. People answer you, but that is not just an answer. You can feel the personal views in their answer, and you can also feel the way that they comment on you, right? So this is how I see my reflection. Đây là cái cách mà mình diễn tả nhé, mình diễn tả cái ý tưởng nhé. Mấy bạn cảm nhận được rồi ha. Bây giờ mình sẽ lắng nghe coi mấy bạn nói đúng hay là sai. Và khi mà mấy bạn nói, mấy bạn nhớ là mấy bạn phải sử dụng từ reflection, từ reflect. Reflection thì gọi là cái sự phản chiếu, sự phản quang. Đọc nên cái từ sự phản chiếu, sự phản quang thì chả biết xài những cái kiểu gì trong câu nói trong tiếng Anh, đúng không? Như vậy thứ nhất mình phải tạo ra một cái ngữ cảnh làm sao xài được cái từ này khi mà muốn nói chuẩn trong tiếng Anh. Muốn nói chuẩn trước tiên là phải nói cho nó hay. Mà muốn nói cho nó hay thì mình phải biết bịa chuyện ra mà nói. Mà muốn bịa chuyện cho hay á, thì phải tạo ra được một cái ngữ cảnh, một cái câu chuyện có đầu có đuôi, rồi mình mới đưa cái từ đó vào một cách tự nhiên nhất, cấu trúc đưa vào một cách tự nhiên nhất. Người ta nghe, người ta thấm rồi, ok, mình có kỹ năng nói rất là hay. Đó là cách nói trong tiếng Anh, chứ không phải là nói quá trời, nói liên tục, nhưng mà mình cảm nhận được người đó đang sử dụng văn thể. Đó là vậy. Ok, rồi bây giờ tạo ra một cái ngữ cảnh như thế này. Bạn muốn thấy được cái gọi là cái hình bóng của bạn, cái sự mà phản chiếu hình bóng của bạn thông qua cái gì? Ở trong cuộc sống của mình thì mình hay gọi là phê phán, mình phê phán người ta và người ta phê phán mình. Khi mình nghe người ta phê phán, mình nhận những cái sự phê phán, lời chỉ trích này, mình nhận những cái lời chỉ trích từ người ta để làm gì? Để mình thấy được để mình thấy được cái sự mà gọi là cái sự phản chiếu hình bóng của mình trong cái câu nói của người ta. Khi người ta trả lời mình
thì người ta cho mình thấy được cái quan điểm cá nhân của họ, cái personal views của họ. Nhưng mà trong cái câu trả lời của một số người, người ta chứa đựng cái sự nhận xét, cái sự phê bình, cái sự chỉ trích, criticism liên quan đến mình. Đừng có dùng từ about và dùng chán lắm, dùng từ related to. Mình criticism cái related to người nào đó, như vậy chủ động từ related to là cái gì đó nó liên quan đến ai đó. Thì khi mà người ta chia sẻ cái thông tin của người ta với mình, thì mình cảm nhận được cái quan điểm cá nhân của họ, cái quan điểm cá nhân của họ về một cái vấn đề, và mình cảm nhận được cái cách mà họ nhận xét mình thông qua cái câu nói của họ. Cho nên khi một người trả lời, mình đang tạo một tình huống, khi một người trả lời, mình sẽ thấy được cái hình bóng phản chiếu của mình trong câu trả lời của họ. Thì cái hình bóng phản chiếu được gọi là reflection. Còn mình gọi là hình bóng giống như là cái shadow. Shadow là I look at the wall and I can see my shadow on the wall. Có nghĩa là mình nhìn vào cái bức tường mà mình thấy được cái bóng của mình trên cái bức tường. Cái bóng của mình trên cái bức tường này, cái shadow, nó không có liên quan gì đến cái lập luận mà tôi thấy được cái hình bóng của tôi trong cái trường hợp này. Tôi thấy được cái hình bóng của tôi trong cái hoàn cảnh này. Khi mình đặt cái hình bóng của mình trong cái hoàn cảnh này, trong cái trường hợp kia, trong đời sống, thì mình sẽ dùng từ reflection. Ok. Và cách dùng từ reflection, mình thấy được cái hình bóng của mình trên cái gương để làm gì? Mình cần kiểm tra cái sự phản chiếu hình bóng của mình trên gương để làm gì? Để mình nói đến cái từ thứ nhất là được gọi là facial uh, facial uh, facial expressions, được gọi là những cái sự diễn đạt trên khuôn mặt đó, cái cử chỉ trên khuôn mặt, facial expressions. Khi mà mình thấy được cái facial expression của mình, thì mình sẽ biết được cái gọi là mình, cơ miệng của mình nó như thế nào, cái mouth muscles của mình như thế nào, cái môi của mình khi nói nó có đẹp hay là không, cái cách mà mình nói chuyện nó có duyên hay là không. Đó là cái cách mà mình nói. Mình sử dụng cái từ reflection. Tôi kiểm tra cái hình bóng phản chiếu của tôi trên gương khi tôi nói chuyện, khi tôi giao tiếp, khi tôi tập, để tôi kiểm chứng được, ok, để tôi thấy được, tôi cảm nhận được cái sự diễn đạt, ok, những cái cách diễn đạt trên khuôn mặt của tôi được gọi là facial expressions. Và khi tôi nhìn vào gương, thì tôi thấy được cái ngôn ngữ cơ thể của tôi được gọi là body language. Thì từ body language nó bình thường quá, thì mình có thể dùng từ poster. Tôi cảm thấy được cái ngôn ngữ cử chỉ, cái ngôn ngữ cơ thể của tôi và postures. Còn cái cử chỉ của mình, trong cái ngôn ngữ cơ thể của mình giơ tay giơ chân, nhưng mà cái cảm xúc của mình từ những cái movements này nó đem lại là gì, thì người ta sẽ dùng từ cái cử chỉ rất là hay, được gọi là gestures. Cái gesture được gọi là cái feelings đó. Người ta thấy mình giơ tay giơ chân, người ta cảm nhận được luôn, người ta cảm nhận được là good hay là bad, positive hay là negative. Thì đây là những cái từ mà mình mới vừa dùng trong cái câu của mình. Trong cái câu mình dùng cái từ facial expressions, but I haven't used poster and gesture, right? So here, rồi như vậy từ reflection on the mirror, reflection, okay, reflection in the answer, reflection in the point of view of other people, reflection, okay, in the perspective, reflection in the same, reflection in the answer of other people. Khi mình dùng từ reflection thì người ta sẽ thường dùng từ này với một số từ vựng giống như là, thứ nhất, reflection on the mirror là cái hình bóng phản chiếu của mình trên gương. Cái thứ hai, reflection in the answer. Khi mà mình nghe một cái câu trả lời của một người, cái câu trả lời nó include, nó bao gồm cái personal view, cái quan điểm của người đó về cái gì ở trong cuộc sống, và cái câu trả lời của người đó cũng mang theo cái comment, cái nhận xét của người đó về bản thân mình. Như vậy trong cái câu trả lời của một người nào đó, thì mình cảm nhận cái hình bóng phản chiếu của mình luôn. Alright, in the answer, hoặc là trong một cái quan điểm, in the perspective. Đấy, đây là khi mà mình dùng. Rồi bây giờ mình làm sao dùng từ reflect đây. I reflect myself in this. I reflect myself in this presentation. Tôi phản chiếu được, phản chiếu có nghĩa là mình cho người ta thấy được cái tâm hồn của mình, hoặc là gọi là cái cốt cách của mình, con người của mình trong cái bài thuyết trình này, hoặc trong cái câu nói này. Nhưng vậy người ta hay hỏi rằng là bạn chọn cái gì để thể hiện bản thân của bạn? Express yourself. Express đã được gọi là sự diễn đạt. Expression là sự diễn đạt. Mình diễn đạt là express trong tiếng Anh. What do you choose to reflect yourself? I choose to reflect myself in presentation. I choose to reflect myself in group discussion. I choose to reflect myself in stories. Tôi chọn những cái cách mà tôi chọn, ví dụ như mình chọn kỹ năng viết để mình
để mình cho ok, để mình, nếu mình dịch theo theo cái góc nghĩa này ha, tôi chọn kỹ năng viết để phản chiếu được cái hình bóng của mình. Nghe nó giống như là mình có thuật phân thân, mình là Superman, Superwoman hay là superhero gì đó, mình phản chiếu được vào cái hào quang bản thân của mình vào trong cái kỹ năng viết, nghe nó rất là vô duyên. Thì cái từ reflect, nghĩa thứ hai của từ phản chiếu, tôi phản chiếu ánh sáng bằng cách là tôi đưa cái gương, tôi đưa cái gương, ok, tôi đặt cái gương đối diện với ánh nắng mặt trời, thì mình có thể nói như thế này nào: I reflect sunlight by, okay, by positioning the mirror against the rays of sunlight. Như vậy tôi phản chiếu được, tôi chọn phản chiếu những cái tia nắng mặt trời bằng cách cái gương positioning cái mirror against bằng nghĩa với từ opposite, nó đối diện, đặt cái gương nó đối diện với những cái tia nắng từ mặt trời, rays of light. Cái từ rays hôm trước học rồi nha, mốt tự động mở ra coi lại nha. Rồi đó là cách mình nói reflect, đúng theo nghĩa của nó là phản chiếu, rays of light, phản chiếu ánh sáng. Reflect nghĩa thứ hai là show yourself, express yourself. How do you choose to express yourself? I choose to express myself, okay, in speaking skill. I choose to express myself in writing skill. Here I can say that I reflect myself. I reflect myself in story writing. I cannot speak well, so I'm going to choose the writing skill to reflect myself. You can feel me from the stories that I write. So please read my stories, for example. Như vậy khi mình nói là tôi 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 cho bạn cảm nhận được cái cái cốt cách, cái con người của tôi cho bạn cảm nhận được cái cái sự thuần khiết con người của tôi thông qua cái gì đó. Như vậy khi mình cho ai cảm nhận được cái sự thuần khiết của mình thì mình sẽ dùng từ reflect, nói vậy cho dễ hiểu. I reflect myself in writing. I reflect myself in cái gì đó, from cái gì đó, by cái gì đó, tùy mấy bạn. Alright, facial expressions. Poster là cách mà đưa tay đưa chân, body language, đó được gọi là cái ngôn ngữ cơ thể. Mà đừng dùng body language nhé, tại vì nó rất là boring to use this simple word. Please try to use poster. And gesture and poster are slightly the same. They are slightly identical to each other, right? Hai cái này từ này nó giống nhau. But poster means okay, the way that you move your hands, your shoulders, and your heads and your mouth when you are talking. But gesture is the feeling, gesture is the feeling produced from the body movements. Gesture là những cái cảm xúc mà người ta nhìn vào cách mà mình di chuyển cơ thể của mình như thế này. Khi mình nói á, người ta cảm nhận được mình thì người ta gọi là cử chỉ. Cử chỉ là cảm xúc của những cái gọi là của những cái cái chuyển động của ngôn ngữ cơ thể. Thì chuyển động của cơ thể người ta dùng posture, mà nói về cái cảm xúc mà của cái ngôn ngữ cơ thể mang lại được gọi là gesture. Còn mà nói về cái gọi là cái sự diễn đạt cảm xúc trên gương mặt thôi gọi là facial expressions, right? So let's go. Okay, Bill is going to be the first one speaking. All right, let's go, Bill. I need to listen to you today. I need to listen to you first. I need to hear your voice. Please speak up. Let's go, Bill. Um, I used to criticize and blame other people because I feel dissatisfied with their weaknesses. However, I also work with people who were better than me. So having different opinions led them to start to criticize and yell at me. And at that moment, I felt like I can saw my own reflection in their eyes when I also criticized so many people so surfily. And that's what make me slightly stop criticize other people. That's all. All right, Bill, please be careful. I need you to correct the mistakes in your speech. You need to present it to me again.
First of all, you use the past. Okay, everything in your speech today is in the past. Used to. Whenever we use the past, we have to have evidence of time phrases. You need to use ago, last, okay, in, yesterday. If you want to use the past, I used to do something when I used to do that in which year. You have to be specific in the time phrases. Khi mình dùng quá khứ thì mình phải có chứng cứ về một thời gian nói rất nhiều rồi. Khi dùng quá khứ là phải có chứng cứ nha. Và ở đây cái chứng cứ về mặt thời gian không có nói một bài trong tiếng Anh mà nói rất nhiều trong quá khứ. Thứ nhất là không có chứng cứ là coi như là rất là bị thấp điểm, sẽ bị thấp điểm. Thứ hai, khi dùng quá khứ là phải chú ý về động từ, tất cả động từ đều chia vào quá khứ hết. Còn ở đây khi mình đang chia quá khứ, tự nhiên khi mình dùng từ feel, I feel là coi như là xong rồi đó. Như vậy khi mà dùng quá khứ cẩn thận về mặt động từ là phải chia cục hai, và mình phải nhận thức được cách mình chia trong não luôn á, chứ không phải mình nói xong cái mình sao mình không biết, mình sai là mình phải biết. Alright, muốn sai phải biết thì phải thực hành một thời gian thì mới tăng cái nhận thức của não được. You need to increase okay, your your brain's okay, awareness if you want to if you want to be able to speak English fluently. You have to find the mistakes of your own presentations. So whenever you use the past, you need to use okay, the past time phrases. The past verbs cannot be used alone. You need to show us, okay, the time words that proves that everything that you are going to say is in the past, right? So please, okay, make your presentation again. Bây giờ làm lại nha. Bây giờ tự chuẩn bị lại chứ không có đi toàn một cái bài đó làm lại. Alright, Gracie, show me your show me your work, please. My situation is, I think, in life, affecting the reflection and the criticisms is very important. When the critics found out our mistake, I think that's very hard to hear, but it have us grow up and develop. For example, a student might receive the feedback on a project. At first, they may feel upset, but if they reflect on the teacher comments, they can improve their work, and this reflection have them learn to accept themselves better. That's all. All right, thanks a lot for your speaking. But here, okay, Gracie, you have made such improvements in your speaking. Thanks a lot for that. But here first, all right, first you used the phrase affect the reflection. When I hear this is the very first sentence in your presentation. You begin your presentation by using affect the reflection. Something affects the reflection, but it makes me feel very confused because I cannot get the meaning of it. What affects the reflection? You have to show me more. Second mistake, that is, it helps us grow up. What is the difference between grow and grow up? We use grow up to talk about the height, okay, to talk about the height of yourself, like how high are you? How tall are you? How high is that building, right? We use high for buildings, for constructions, or for natural heritages. We use tall, right, for people, right? So here, if you talk about the height of your own self, you are going to use grow up. You grow up from a baby to a child, and from a child to a teenager, and from a teenager to an adult. So that is grow up. It's all about the development of human body. We don't use grow up to talk about development related to mental health. We use grow up to talk about physical growth. We use grow only to talk about other things except physical growth. All right, like I grow myself,
I can say that, for example, I can say that the economy, okay, the economy grows so fast these days, which also means the economy develops so fast these days. Or I can say that the growth, okay, the growth of her English is gonna impress you. Or the development of her English is gonna impress you. So we use grow up. We use grow up only for physical health. Mình dùng cái từ grow up chỉ dùng cho nói về cái sự mà tăng trưởng của thể chất mà thôi. Height được gọi là cái từ height này, ý là nói về cái chiều cao của một con người. Khi mình nói đến chiều cao của một con người thì mình hỏi người đó cao bao nhiêu, how tall are you, how tall are you. Khi mình nói về chiều cao của một con người thì mình mới dùng được cái từ grow up, là người đó lớn lên từ một đứa trẻ lớn lên một thành thị, gọi là thanh thiếu niên, mà từ thanh thiếu niên lớn lên thành người lớn, rồi bắt đầu lớn lên nữa thì người ta sẽ dùng từ grow up. Còn nói về cái sự tăng trưởng, ngoài cái việc mà nói về thể chất ra, chỉ nói về sự tăng trưởng thôi, thì người ta chỉ dùng từ grow mà thôi. Tăng trưởng về mặt tâm lý, tăng trưởng về mặt tinh thần, tăng trưởng về mặt kiến thức. Đó, ngoài thể chất ra, tâm lý, tinh thần, kiến thức, alright, thì người ta sẽ dùng từ grow, không có từ up. Đó là như vậy. Và bắt đầu một cái đoạn văn mà mới bắt đầu câu đầu tiên là affect, okay, the reflection. Khi mình dùng là cái gì đó nó ảnh hưởng đến cái hình bóng của mình, thì mình phải đưa ra một cái ngữ cảnh là context, context. Mình phải tạo ra ngữ cảnh, đưa ra một câu, phải có cái ngữ cảnh để giải thích ngược lại cho câu đó, thì lúc đó cái người nghe người ta mới không confused, alright. Mà đưa ra một câu mà mình không có giải thích thì làm sao người ta hiểu là mình cái câu này mình nhận định là như thế này, cái câu này mình nhận định là assume, mình assume như thế này, but you don't have explanations to help me feel the same way that you feel. So you need to create, okay, more sentences to explain, okay, affect the reflection. I understand the meaning of it, but I do not get, okay, the meaning of yours, right? Receive the feedbacks from the project, not protect. The pronunciation crazy. Double check every word that you are going to use, okay, on Cambridge Dictionary if you want to speak well, okay. Từ project khi mà mình nói nhanh quá, hoặc là cái ý tưởng của mình nhiều quá, mình đang nói, thì đúng là mình sẽ được quyền vấp chứ, được quyền sai chứ. Người nước ngoài, người chính thống, người ta còn sai nữa, nói chi mình. Và khi người ta sai là giống như người ta nói chuyện với mình, là đôi lúc người ta còn sai nữa, nhưng mà người ta sẽ chỉnh lại. Còn khi là người ta quay video là người ta đã làm tới là rất là nhiều lần rồi, nên cái độ chính xác rất là cao, 90%, trên 90% nhé. Còn khi mà mình nói gọi là nói trực tiếp như thế này, online như thế này, thì cái lúc mà mình nói thì mình có quyền sai, nhưng mà mình sai mình chỉnh lại ngay cái lúc mình nói luôn, mình vẫn được điểm cao như thường. Mình vẫn được điểm cao như thường, tại vì cái đó là cái quy luật phát triển của một con người. Khi người ta nói, người ta có quyền vấp, do là cái độ tập trung nó chưa cao, hoặc là người ta nói, người ta theo cái feelings người ta quá, và người ta okay make một số mistakes, it's okay. So if you make a mistake in your speaking, especially in pronunciation, you can recheck yourself, you can correct, okay, the wrong words by fixing the pronunciation, okay, in your sentence right away. It's okay. It's okay for the examiner to recognize that you are able to fix your own mistakes, and he is going to feel that, oh, she just makes this kind of mistake by losing focus on her speaking, or she is distracted, so that is the reason why she makes mistakes, right? Như vậy khi mình sai, mình tự động chỉnh trong lúc nói, người ta vẫn đề cao nha, giám khảo vẫn đề cao nha. Không có không có cái gì hết. Tiếng Anh nó không có rập khuôn như tiếng Việt, cho nên sai chỉnh ngay cái lúc tự mình chỉnh thì người ta sẽ đề cao. Còn mình đợi người ta chỉnh để người ta biết mình là chưa có trình độ. Nó là vậy. Vậy ở đây là khi mà mình dùng cái phát âm, nói là phải đúng phát âm. Nói trong tiếng Anh có phân biệt là phát âm hay không, phát âm không bao giờ hay hết á, phát âm chuẩn hay là không chuẩn, giọng trời cho là hay là không hay, hay là chất giọng có thể luyện được. Đó là vậy. Giọng hay là không hay, chuẩn hay là không chuẩn, cho nên thì phát âm em phải chỉnh lại những cái project. Cái câu bài này rất là hay, tự nhiên cái bị khúc project nó sai hết. And here this reflection have them, no,
In speaking, you need to pay attention to grammar. Present tense, present perfect, we have lots of tenses. And you say, this reflection helps them. No, this reflection helps them. So please be careful. You need to be careful with the tense, the subject and verb agreement. If you use these kinds of subject, what is going to happen to the action verb, right? Fix it. So let's go. Let's make a situation again. And guys, in your situation, you have to use reflection, reflect, criticize, criticism. These are the keywords. You have to use these keywords in your speaking, right? We have to thoroughly use these keywords. Make use of these keywords in a thorough way, in a complete way. Đây là những cái từ khóa mà khi mình nói mình phải cố gắng đưa những cái từ khóa đó vào trong cái bài văn của mình nói. Để làm gì? Để mình thực hành được. Mình phải thực hành được văn nói thì mình mới nhớ được tất cả từ vựng. 4.000 chữ, 8.000 chữ nhớ một cái rập. Còn nếu mà không thực hành bằng văn nói thì mình phải giỏi đọc. Đọc có nghĩa là mình thích đọc hơn thích nói, cho nên là khi mà phát triển đọc nghe viết cái nói rất là tệ. Còn phát triển mà nói rất là tốt thì nghe đọc viết nó kéo cùng. Còn cái việc mà phát triển nghe nói tốt á, mà nghe đọc viết nó đi xuống là do cái người đó có cái vấn đề. Cái người đi thi bỏ thi hay làm sao, hay là bị bệnh làm sao về tâm lý thì nó mới phát triển ngược lại theo cái trường hợp vớ vẩn như thế. Cho nên thì ở đây khi mình đưa ra những cái từ khóa này, mấy bạn phải dùng, mấy bạn phải tạo ra một cái tình huống phải dùng được. Đây có 5 chữ thôi, có 5 chữ. Ok, so let's go. Ok, bây giờ làm lại nha, làm cho đúng nha. Thứ nhất là pronunciation, accurate pronunciation, phát âm phải chuẩn. Cái từ chuẩn là từ gì? What is chuẩn in English? We have the word accurate. Đây là chuẩn, không chuẩn. Inaccurate. Mình có thể gọi là chính xác, correct, hoặc là incorrect. Rồi, nhưng mà nói về phát âm thì mình đang có 2 chữ accurate. Trước đây người ta hay đọc là người ta hay đọc là accurate, gọi là Asian English, Vietnamese English, alright. Người ta đọc như thế để dễ viết, dễ nhớ. Nhưng mà không, accurate, inaccurate. Đọc một I pronounce this word like this, but when you write it down, okay, you feel it's different because okay, the syllables that I use in my pronunciation, okay, sounds different, sounds thoroughly different from okay, the spelling of the word. Khi mà mình đọc như thế này, accurate, thì mình đâu có biết viết như trong tiếng Anh như thế nào, tại vì nghe nó khác quá. Còn nếu mà đọc là accurate là biết viết liền, tại vì AQ là a là rate, nhưng mà không, một số từ viết là vậy mà đọc nó khác nhau. Mà đọc chuẩn ha, đọc chuẩn, correct, incorrect. Và khi teacher nói thì khi mà teacher đang nói từ Việt sang Anh, từ Anh sang Việt, và tự nhiên cái liên tục như vậy, chắc chắn sẽ có những cái từ phần phát âm sai. Không thể nào mà nó không sai được, nhưng mà sai chỉnh ngay lúc đó luôn. Chứ mà sai không biết chỉnh là có một cái vấn đề. Sai teacher chỉnh lại cho các bạn. Ok, rồi bây giờ làm lại ha, làm đúng phát âm nha. Accurate pronunciation, accurate grammar, đúng phát âm, chuẩn ngữ pháp. Let's go. Okay, Bill, please, Tracy, please prepare your presentation again. All right, let's go, Bill. Show me. About 1 year ago, I used to criticize and blame other people because I feel disagreed with their weaknesses. However, this day I also work with people who were much better than me. So having different opinions let criticism appear is the matter of course. At those moments, I feel like I can saw indirectly my own reflection in their eyes and their soul. When I also criticized so many people so seriously in the past, that's what made me slightly stop criticizing others people. All right, thanks a lot, Bill. Very good, excellent, perfect, fantastic. Thanks a lot. Is a lot better. Thanks a lot. Wow.
Play other people, just one thing. I don't know the reason why you just would play other people. Play. You want to play me? What I say blame. Blame, right? Blame. B-L-A-M-E, right? Yeah. Oh, it's all about pronunciation. So here, if you want to pronounce this word, Bill and Gracie, blame. It's like blah blah và A-M, blame, blame. Và cái chữ A này á, là mình đọc như thế này. Phát ra. A, ok, A của cái chữ mà gọi là cái gì quên rồi. Blame somebody on somebody else. Blame somebody on something. Có nghĩa là mình bây giờ tới chờ quên luôn cái từ tiếng Việt rồi, thôi kệ đi ha. Blame, và ở đây thì blame là B B L A M E, thì cái từ blah thì dễ rồi. Mà cái chữ A nè, mình giờ mình đọc chữ A, cái miệng mọt, cái miệng nhỏ xíu nhé. Vừa thôi. A, blame, blame, blame. Và người Việt mình đó, tự nhiên người ta sẽ nghe là em blame là sai. Blame nghe không ra. Chuẩn là ở nhà đọc làm sao á, cái tốc độ đọc và cái số lần đọc nó phải tăng lên, ok, mà có nghĩa là mình đọc thường xuyên. You should pronounce these words, okay, every day before you go to bed, after you go to bed, after you wake up, whenever you are free, you need to pronounce these words. Just pronounce by yourself, okay, with yourself at home. It means that you pronounce it alone, and you just okay talk with yourself at home in front of the mirror. So here you should practice like this: blah, play, play, play. Có nghĩa là cái lưỡi của mình nó đánh chữ M lên rất là nhanh. Khi mà đọc đúng chữ A và đánh chữ M lên thì nó sẽ nghe đúng, nghe giống như chữ blame. I blame you, nghe tiếng Anh là I blame you. Rồi còn cái gì ta, đúng rồi, I blame you, nghe nó đâu có hay, mà nghe chuẩn là blame, I blame you, I blame you. Như vậy I blame you thì nghe như I blame you, I blame you, I blame you. Thì ở đây có cái từ am, thì để đọc được như vậy thì mấy bạn ở nhà phải đọc nguyên cái câu I blame you, I blame, I blame, I blame. Có nghĩa là I blame, giống như cái từ mà gì ta, trèo cây, climb, chứ mà là climb, mà đây là âm I, đánh chữ M, climb, thì nghe giống như I mà I'm climb là sai, đánh chữ M là climb, climb. Như vậy cái chữ M là cái âm tạo ra bởi hai cái môi nó bọng lại. Thì khi mình đọc nhiều ở nhà nó tự động nó ra, còn nếu mà mình không đọc thì âm nó không có ra được nhiều đâu. Thì vậy mấy cái này là phải đọc nhiều, nhưng không thôi là đọc tự nhiên ra từ play nó ra từ khác là xong luôn rồi. Alright, so here next mistake. What is the next mistake? Let's see. Alright, here having criticism have appeared. Cái câu này rất là hay. Câu này lúc mà hay, lúc mà okay, I can feel at your talk, and then the more I feel about your talk, the more distracted I am. Khi mà teacher tập trung quá về cái gọi là nhập tâm vào cái bài nói của em á, không có sai nhiều đâu, rất là tuyệt vời luôn. Nhưng mà khi nhập tâm quá tự nhiên nếu cái khúc này cái lúc mà tự đánh máy ra cái quên. Nhưng mà ở đây có một cái khúc have ở cái appear trong cái câu là have somebody to do something, have somebody do something, have do something. Sau have là động từ sẽ nguyên mẫu, cứ nhớ là như vậy. Rồi tiếp theo slightly stop criticizing other people. Slightly là tương đối, ok, tương đối, mình làm cái gì đó một cách tương đối, ok, nhưng mà mình dùng cái từ stop. Thay vì mình dùng từ stop thì mình có thể dùng những cái từ khác, ok, chứ đừng có dùng từ stop. Why? Because if you continue to use stop, you are gonna forget other words. Slightly, okay, slightly give up on criticizing other people, slightly quit criticizing other people, slightly, okay, slightly avoid criticizing other people, slightly, okay, và một số từ nào đó nếu mà mình tìm được. Alright, very good nhé. Tiếp tục. Và Bill, okay, please. Oh my gosh, where are my words to see that? Wow, they just disappeared. Okay, so let's go. Rồi bây giờ đến Gracie. Let's go, Gracie. Show me your talk, please. Let's go.
My situation is in daily life, accepting reflection and criticisms is very important. When the critic point out our mistake, it can be hard to hear, but it helps us grow. So for example, when a student might receive the feedback on a project, at first they might feel upset, but if they reflect on the teacher comment, they can improve their work. This reflection helps them learn to accept themselves better. So living fully means being open to feedback and using it to become better version of ourselves. That's all. All right, thanks a lot. Very good, Gracie. But here, all right, whenever we study, we always have a but, right? That is the reason why we are studying together. There is always a but. Criticism accepting. Here, okay, criticism, not criticism. A pronunciation again. I know that you have worked on the pronunciation very hard, but I feel very satisfied with okay your job, Gracie and Bill together, and especially Gracie, okay, you have performed really well in this presentation. Your pronunciation, your grammar, everything about your talk is perfect. All right, but all right, criticism, not criticism, pronunciation mistakes first. And here I have just written down the word accepting because I love your sentence. You said something accepting this is that. I love this sentence. That is the reason why I used the right. Okay, that is the reason I have written accepting like this. Mistake, not mistake, mistake. Vietnamese English, they pronounce it mistake or mistake. But here, American English or accurate English, we pronounce it mistake. I is like I take it from you. I take it from you, not I take it from you, right? Take, no, that is Vietnamese English. Hey, eight, all right, it's all about the A letter, A in the alphabet, right? Mistake, not mistake, take, not take, all right? And here, it helps us grow. Something about this sentence. You have such a long sentence, but it works really well in grammar choice. I love it because this sentence is very wrong, but the grammar of it, okay, is okay thoroughly correct. But okay, the pronunciation of the word grow okay makes the whole sentence look okay and sound so bad. It helps us grow, and you say that it helps us grow. Cái cách mà em đọc cái câu này hồi nãy em nói nó rất là dài. Câu này rất là dài nhưng mà nó đúng ngữ pháp hoàn toàn, nó không có sai ngữ pháp. Nhưng mà có một cái là cái từ grow này, cái lúc mà em phát âm á, tự nhiên cái em thêm chữ T H em chữ L em đánh lưỡi em uống lưỡi nó sai á, cái nó ra được cái âm ở phía sau. Thì đó lý do tại sao mà teacher ghi ở đây lại it helps us grow là grow, nó không có một cái không có không có ở phía sau. Cho nên thì mình chú ý là khi mình đọc á, khi mình nói thì mình phải chú ý là cái âm của mình toát ra, cái âm của mình phát ra đó là gì. Open to feedbacks, cấu trúc cực kỳ hay, là mình mở lòng ngồi kia để đón nhận tất cả những cái feedback từ mọi người, là như vậy. Tuyệt vời nhá, chỉ có sai một chút đỉnh thôi. Ở đây thì bài nói rất là hay rồi, chỉ sai một chút đỉnh thôi, vẫn chấp nhận được. Rồi tiếp theo, wow, mấy bạn học nhất bài nữa nhỉ, nó giống như là mình khi mình nói nhiều quá cái nó lát não luôn mấy bạn, chứ không phải bình thường. Okay, so next word for today is profane. Cái từ này cực kỳ ghét. Nhìn nó thôi là đã thấy cái sự hiện diện của nó trên cái trái đất này là rất là bực bội. The profane existence of error is threatened when its heavily racial pro-errors approach has been refuted. I don't know a racial profane. Oh, I don't know what is that, right? I don't know anything about that. I just know profane. Khi mình đọc một cái băng, cái này là trong một cái cuốn sách tải từ Google Play, thì teacher đi sưu tầm sách nào cũng đọc hết, và tải xuống và sử dụng thành một cái nguồn để cho mấy bạn học.
Còn mấy cái cuốn Cambridge IELTS á, trước sau thì cũng đi chung với nhau mà. Sau cái trang này là sẽ đến một cái cuốn IELTS, alright. Mình phải làm xong một trang, mình đọc văn á, không phải là mình đọc xong nó mình hiểu câu này là cái gì nghĩa tiếng Việt. Cái việc mà hiểu trong nghĩa tiếng Việt mấy bạn nhờ Google dịch ra được hết, đúng không? Không, mấy bạn tự đoán nghĩa rồi mấy bạn sử dụng Google dịch, những cái công cụ mấy bạn đều ra được hết. Nhưng mà cái chính ở đây là mình phải sử dụng những cái từ này trong văn nói để mình viết được. Cho nên thì những cái từ này học rất là cực ha. Học có 2 câu này thôi mà học tuần này là tuần thứ 2 rồi đó. Tuần thứ nhất là tuần vừa qua là học được criticism và tất cả mọi thứ, và tuần này tuần thứ 2 là triệt để 2 câu này là bắt đầu đi xuống hết rồi bắt đầu mới quay ngược lại cái cuốn gọi là một cái bài reading của IELTS. Rồi ở đây mình đang có từ là trên này nó có từ là philosophy nè, and the profane and philosophy. Let's go. Profane, adjective in English. Philosophy. Another English. Oh wow. The profane existence. All right. Here we need to use the word existence too. Từ từ nhé, nhiều quá. So let's practice the word philosophy first. Bây giờ mình phải start triệt để cái từ philosophy. And here, when we are talking about philosophy, this is the title of this page, a criticism of the Hegelian philosophy of right. So they talk about the philosophy of right. What is philosophy? Philosophy means how you think about life, how you think about your work, how you think about everything in your life, and how you want to do things in your life. That is philosophy. Philosophy is your way of living. Philosophy is your way of studying. Philosophy is your way of living your life. So that is the philosophy. All right. So people keep asking you, okay, what is your philosophy of life? It means, how do you live your life? Or people can ask you something like this: what is the philosophy? What is your philosophy of studying? It means, how do you choose to study? What is your philosophy of marriage? It means, how do you think about marriage, and how do you live a marriage life? Or people can ask you, what is your philosophy of relaxation? What is your philosophy of entertainment? In other words, I can say something like this: how do you entertain yourself? How do you find how do you choose to relax yourself? Như vậy khi người ta dùng what is your philosophy of cái gì đó, người ta hay hỏi là cái triết lý của bạn về cái gì đấy. Triết lý là cái giống gì? Triết lý là cái gì trong tiếng Việt mà nghe là thấy bực bội ha, nghe là giống như là mình đang học Marx và Lenin vậy. Triết lý là cái gì? Triết lý không cần hiểu triết lý là cái gì nữa, chỉ cần hiểu là cái cách mình sống, cái cách mình học, cái cách mình ăn, cái cách mà mình chọn để mình được quyền làm những gì mà mình sinh ra trên cõi đời này thì được gọi là triết lý. Ok, như vậy khi người ta hỏi là what is your philosophy of life, có nghĩa là cái triết lý cuộc sống của bạn là gì? Câu hỏi thứ hai có thể dễ hiểu rằng là bạn sẽ sống như thế nào, cái cách của bạn. How do you want to live your life? Như vậy cái cách của mình làm cái gì đó trong cuộc đời của mình, được sinh ra là một loài người, thì người ta sẽ dùng từ philosophy, đơn giản là vậy. Chứ mà dùng cái từ philosophy này trong văn của tiếng Việt, cái rap cái văn tiếng Anh không biết nói luôn. Alright, so here I'm gonna show you guys my situation for philosophy and write in English. Alright, let's go. I'm gonna please wait. So here. Okay. My philosophy of life. Sometimes I don't think I'm living my life. I feel like I'm living such a life. I'm living such a life to pay back what I have done. What I have done in the previous life. So to me, again, my philosophy of life is living a life in which you have to pay back everything that you have received from other people in the previous life. That is how I think about life. And
the philosophy of life to me, okay, is very important, because how I think about life is the way that I'm gonna choose to live my life. For example, I can say that if I think about my life as as a chance for me to make more money, as a chance for me to earn more properties, as a chance for me to accomplish lots of things in life, I am gonna pursue I'm gonna pursue material things. But I don't want to be that kind of person, so I need to change my mindset. Changing a mindset is very critical, because if you have this kind of mindset, it's going to impact the way that you live. It's going to impact the way that you operate your life. So here, philosophy is very crucial. You chose a way to think about life, and your assumption is going to determine a way that you want to live your life. That is why I choose to get the right philosophy for myself to live such a life. Đó là cái tình huống mà cái trường mới tạo ra ha. Rồi là xong rồi đó, cái trường mới tạo ra cái tình huống, xong rồi bây giờ cái trường dùng cái tiếng Việt ha. Thật là mệt mỏi. Mấy cái từ này mấy bạn học những cái chỗ khác nó cho mấy bạn đây là triết lý, rồi xong hết, xong bây giờ mình học xong rồi đó, xong đóng sách lại, xong hết. Thì không biết khi nào mình mới biết nói được. Từ vựng trong tiếng Anh tất cả phải biết nói, chứ mà từ vựng không biết nói là mình chỉ đọc nó trên sách, thì mình đi đâu mình cầm cái cuốn sách của mình nói là tôi có cái bằng như thế này, tôi đọc giỏi như thế này thôi luôn. Rồi ok, nói vậy thôi, chơi thôi ha. Philosophy được gọi là triết lý, và cái tình huống hồi nãy mình vừa mới đưa ra là gì? Thì ở đây mình đang dùng cái thứ nhất là mình dùng cái từ determine. Determine được gọi là quyết định, nó cũng giống như từ decide. Chiều nay mình có dạy cái từ này, có một cái bạn học cái từ này. Determine là cái được gọi là quyết định, nhưng mà sau cái từ determine này mình phải dùng một cái danh từ, không phải là con người mà chỉ về sự vật sự việc, nó chỉ về events, nó chỉ về information. Thì cái quyết định mình cái này nó quyết định cái yếu tố gì, cái này nó quyết định cái sự kiện này gì, nó quyết định về kết quả hậu quả, result, consequences. Thì khi mà nói về cái từ quyết định mà đứng sau nó là những cái hậu quả, thì người ta sẽ dùng từ determine. Như vậy cái cách mà bạn suy nghĩ về cuộc sống nó sẽ quyết định cái cách mà bạn sống cái cuộc sống của bạn. Như vậy mình sống cuộc sống của mình là live a life, rất là đơn giản ha. Nhưng mà khi nói mấy bạn phải cho nó mượt ha, chứ mà mấy bạn nói mà nó vấp là do là mình chưa có mượt trong cái câu văn, mình chưa có lưu đáp trong cái câu văn của mình, cái ngữ pháp của mình chưa có chuẩn, cho nên mình mới vấp phải làm lại cho đến khi nào đúng với tôi xong. Ở đây thì live my life, live a life là sống cái cuộc sống. Sống cuộc sống có nghĩa là gì? Cái từ này có nghĩa là gì nè? Có nghĩa là từng phút giây trong cuộc sống mình sống như thế nào. How do you live? Okay, how do you live each second in your life? You have to show me how to live each second in my life. Đó được gọi là sống từng phút giây. Như vậy khi mình sống từng phút giây thì mình sẽ dùng từ live a life. Earn a life đây được gọi là I earn a life by being a teacher. That is me. Okay, I earn a life by being an engineer or an architect. Như vậy earn a life, it means that how you make money to maintain your life. Đó, ở đây là những cái từ khóa. Rồi bây giờ mình sẽ chụp hình các bạn vào cái đường link thứ 2 của Zalo nhé. Please get off the Zoom and please try to check your Zalo for the second link, because this is the end of the first class. Let's go, guys.